Tụ 1. Chuyện tình yêu năm 2025 của bạn. Do đây là trải bài chung nên bạn chọn lọc thông điệp phù hợp nhé. Ở trải bài này mình sẽ chia làm 2 phần. Phần dành cho những người độc thân, phần còn lại dành cho những ai đã có người thương, như là vợ chồng hoặc người yêu. Ngoài ra còn có phần đặc biệt là trả lời câu hỏi yes no ở cuối tụ bài này, bạn có thể ghé xem nhé. Phần 1 mình sẽ nói về độc thân trước ha. Như thường lệ mình sẽ check năng lượng bạn trước. Bạn đang ở trong giai đoạn buông bỏ. Một số bạn có thể vừa kết thúc một mối quan hệ có sự rời đi có sự kết thúc. 1/3 ở đây lâu lâu về đêm vẫn suy nghĩ về người cũ, nhưng còn lại thì mình thấy bạn đã đang chữa lành những vết thương cũ và hướng đến sự cân bằng cuộc sống. Bạn tìm niềm vui ở bạn bè thú cưng hoặc tìm đến những nơi yên tĩnh gần thiên nhiên. Một số bạn sẽ thích tập yoga, thể dục leo núi, chạy bộ, nghỉ dưỡng và tập những bài tập cân bằng hơi thở. Một số thuộc cung nhân Mã Bạch Dương Kim Ngưu. Sắp tới có thể có một cơ hội công việc tài chính khá bất ngờ đến từ kết nối bạn bè hoặc quen biết. Bạn có thể sẽ có sự phòng vệ và ngần ngại lúc đầu. Đây là người khá hợp năng lượng với bạn và không có lá bài nào xấu ở đây nên bạn có thể cân nhắc thử sức. Rồi chuyện tình cảm năm 2025 của bạn sẽ như thế nào? Mình thấy có tình yêu mới đặc biệt với năng lượng nữ xem trải bài này. Đây là người hoàn toàn mới và bạn gặp họ trong liên kết công việc học tập. Dấu hiệu trước khi gặp người này là bạn sẽ nằm mơ hoặc là thấy những hình ảnh về chim chóc con cò, hoa hồng cầu vồng. Bạn sẽ gặp họ khi có sự thay đổi về nơi chốn. Ví dụ như là chuyển nhà, chuyển việc, chuyển trường hoặc đến một đất nước tỉnh thành khác. Một số gặp nhau qua chuyến du lịch hoặc công tác. Với số ít đây là mối quan hệ twin flame ngọn lửa song sinh, còn lại thì người này là mối quan hệ nghiệp quả và là định mệnh của bạn. Mô tả một xíu về hình dáng người này. Đây là người khá trưởng thành, có thể đã có tóc bạc, họ có thể có thói quen ngồi chống cằm, suy nghĩ khá nhiều. Nếu họ là nữ, người này có cặp mắt khá sâu, lông mày mảnh, tóc ngắn hoặc thích búi tóc, phong thái rất nghiêm túc và có thể thích mặc đồng phục hoặc những bộ trang phục phối màu. Nếu họ là nam, da sáng, tóc đen nâu, ánh mắt sâu, lông mày rậm có hình vòng cung nhẹ. Với số bạn đây là người nước ngoài hoặc khác màu da, với số ít đây là mối quan hệ đồng tính. Mình thấy có sự tương trợ giúp đỡ lẫn nhau giữa bạn và người này, đặc biệt trong công việc tài chính. Đây là mối quan hệ gương soi và có rất nhiều đam mê, hai bạn có thể thấy bản thân ở đối phương, đặc biệt là những tổn thương chưa được chữa lành. Có rất nhiều trở ngại đến từ bên thứ ba, đây có thể là người cũ, người mập mờ của friend with benefit hoặc bạn thân của bạn hoặc họ. Là ai đi nữa thì đây là mối quan hệ nghiệp quả của một trong hai, có sự ghen tị, dối trá, nói xấu đặt điều sau lưng, thậm chí với số ít, người này có thể dùng tà thuật hoặc mọi thủ đoạn để có được tình yêu. Đặc biệt nếu nhân vật này là bạn bè của họ, bạn nên đề phòng khi tiếp xúc với người này. Họ có thể giả vờ thân thiết để kiếm thông tin nói xấu về bạn. Và về phía nhân vật mà có cái người thứ ba này xen vào ấy, có thể là bạn hoặc đối phương của bạn, thì mình thấy nhân vật này chưa chữa lành hoặc chưa kết thúc hoàn toàn với mối quan hệ cũ đâu. Và vì thế một trong hai người sẽ có sự theo dõi đối phương, sau đó sẽ có một cuộc gọi hẹn gặp để tìm hiểu nhưng bắt đầu bằng tình bạn trước. Mối quan hệ này sẽ đi chậm rãi cho đến khi hoàn tất chữa lành và giải quyết chuyện với người thứ ba, một người sẽ quyết định gỡ lớp mặt nạ để cho nhau một cơ hội. Chuyện 18+ sẽ khá hòa hợp, ai đó thích uống cà phê, hóa trang, đeo kính mát hoặc chơi bài tây. Rồi tóm tắt lại, trong năm 2025 với những ai độc thân chọn tụ này, bạn sẽ có một người đến trong tình cảm, tuy có trắc trở nhưng bạn luôn được phù hộ và nếu đồng lòng cùng nhau vượt qua khó khăn, sẽ có kết cục viên mãn cho hai bạn, thậm chí đi đến kết hôn với lá chiếc nhẫn đính hôn ở đây. Rồi mình qua những ai đã có người thương, check năng lượng trước. Với tụ này có thể bạn đang tập trung vào điều gì đó liên quan đến công việc, học tập, giấy tờ khá nhiều, bạn mong muốn đạt kết quả cao hoặc thành công, thắng kiện nhưng dường như mọi thứ hiện tại không theo ý muốn. Một số có thể thức khuya để hoàn tất chỉ tiêu, học bài hoặc nghiên cứu tìm kiếm tài liệu ngày đêm, và bạn đang mong chờ tin tức thông báo, hoặc là bạn đang chăm chú vào khóa học kỳ thi nào đó nên không có thời gian cho bản thân và những người xung quanh. Thông điệp cho bạn ở đây là nên có sự nghỉ ngơi hợp lý và dành thời gian cho đối phương nhiều hơn. Cũng nên có sự giao tiếp, trao đổi những khó khăn bạn đang gặp phải để nhận được sự giúp đỡ hoặc đơn giản là chia sẻ cảm thông. Thư giãn như nghe nhạc, thắp nến, tắm muối biển hoặc trang trí lại nhà cửa bằng cây hoa, nấu những bữa ăn ngon cùng người thương. Ai đang lo lắng về sức khỏe thì có thể nó không trầm trọng như bạn nghĩ, hãy chọn lọc thông tin phù hợp và tìm đến những người thực sự có chuyên môn. Còn nếu bạn đang manifest điều gì đó, đừng cứ mãi suy nghĩ về kết quả và khi nào mình đạt được mà hãy để suy nghĩ đó qua một bên và chỉ tập trung vào cố gắng hiện tại. Rồi để mình xem chuyện tình cảm 2025 của bạn có gì đặc biệt hén. Với tụ này thì thông điệp cho bạn là nên tập trung xây dựng sự bền vững trong mối quan hệ với người hiện tại, chia sẻ thành thật với nhau nhiều hơn, vì mình thấy có sự quay về của người thứ ba. Rồi bạn bình tĩnh nghe hết trải bài nhé. Mô tả năng lượng người thứ ba, đây là người ở xa hoặc thích đi du lịch, mang năng lượng khá trẻ, có thể là trẻ tuổi hơn hoặc trẻ hơn tuổi, có thể thuộc cung Bảo Bình Song Ngư, tuổi Tuất hoặc Ngọ, một số có đạo hoặc có con riêng. Họ có thể là một người bạn, người đồng nghiệp hoặc người quen lâu năm hoặc người cũ của một trong hai bạn, mình thấy có cả nam lẫn nữ ở đây. Trường hợp thứ nhất, nếu bạn đã đang ở trong mối quan hệ với người mà bạn luôn phải chạy theo họ, phụ thuộc cảm xúc và luôn sợ bị bỏ rơi vì người này khá đào hoa và có rất nhiều sự lựa chọn, mình thấy đây là một tay chơi chính hiệu, họ đang đeo mặt nạ và có những mối tình một đêm. Họ sẽ không muốn cam kết với ai quá lâu vì họ thích sự rượt đuổi và dễ chán, xuất phát từ một nỗi sợ bên trong, nỗi sợ cam kết. Sẽ có sự kiện khá sốc xảy ra để bạn thấy được bộ mặt thật của người này và có sự giải phóng dứt khoát. Đây là sự can thiệp đến từ vũ trụ. Trường hợp thứ hai, thì mình đang miêu tả người cũ của bạn và họ sẽ muốn quay lại, mục đích là tình dục.
Bạn có thể đã khóa chặn người này rồi nhưng họ thích cảm giác rượt đuổi và chiếm hữu những thứ họ không có được, vì đây là đứa trẻ không bao giờ lớn. Họ có thể đem đến những cám dỗ hào nhoáng như là tặng bạn những món quà giá trị hoặc hẹn gặp ở những nơi lãng mạn cho thấy họ muốn đầu tư vào bạn, nhưng thật sự thì họ vẫn như cũ và chả có gì thay đổi. Rồi trường hợp thứ ba, nên cẩn thận một người bạn bè đồng nghiệp của đối phương, với số ít đây thậm chí là một người bạn đồng giới của bạn. Với 3 lá con rắn và 2 lá mặt nạ ở đây thì đừng xem nhẹ họ, vì ở ngoài họ tỏ ra ngọt ngào nhưng sau lưng họ xem bạn là đối thủ và giở chiêu trò. Ngoại hình người thứ ba thì mình đã mô tả ở trên. Thêm chút thông tin cho trường hợp này là người này mang năng lượng nữ khá mạnh, có thể cung đất hoặc lửa, khá quyến rũ hoặc biết cách ăn nói, thích làm bánh có nuôi thú cưng. Đây là người đến để dạy cho một trong hai bạn bài học về sự đứng núi này trong núi nọ, cỏ bên này xanh hơn bên kia hay bài học về sự không tin tưởng đối phương mà chỉ hồ đồ tin vào bên thứ ba. Và đây cũng là thử thách dành cho mối quan hệ của bạn, vì vàng thật sẽ không sợ lửa. Rồi nếu bạn thấy ứng với trải bài này thì bạn đã biết trước để mà tránh những trường hợp xảy ra trong tương lai. Về lời khuyên thì như từ đầu trải bài là nên dành thời gian cho đối phương và khuyến khích sự chia sẻ nói chuyện với nhau nhiều hơn, có những buổi hẹn hò lãng mạn và tặng quà để hâm nóng tình cảm. Bây giờ mình sẽ sang phần đặc biệt là trả lời 3 câu hỏi yes no cho tụ 1. Vì có rất nhiều người chọn chung tụ nên đáp án chỉ tương đối, bạn xem giải trí là chính nhé. Câu số 1 mình muốn hỏi cho những ai độc thân là, nếu bạn từ chối tình yêu mới đến này, liệu còn người nào khác đến trong năm 2025 không? Câu trả lời là không, có vẻ như đây là người nhất định phải đến trong năm này. Câu thứ 2 mình muốn hỏi cho những ai đã có người thương, với năng lượng người thứ ba, nếu bạn biết phòng ngừa và ngăn không cho họ đến, liệu họ vẫn xuất hiện? Câu trả lời là có, mình nghe thấy từ nghiệp quả. Câu số 3 là một câu hỏi bất kỳ từ bạn, nếu câu hỏi có liên quan đến người nào đó, hãy nghĩ đến hình ảnh người đó trong đầu và họ tên khi hỏi để có thể bắt năng lượng rõ hơn, rồi mình sẽ chờ 10 giây. Câu trả lời của bạn là 17% có, rất là thấp. Nếu bạn thích phần đặc biệt này và muốn xem thêm, hãy bình luận bên dưới nhé. Chúc bạn mọi điều tốt lành. Tụ 2, chuyện tình yêu năm 2025 của bạn. Do đây là trải bài chung nên bạn chọn lọc thông điệp phù hợp nhé. Ở trải bài này mình sẽ chia làm 2 phần. Phần dành cho những người độc thân và phần dành cho những ai đã có người thương như là vợ chồng hoặc người yêu. Ngoài ra còn có phần đặc biệt là trả lời câu hỏi yes no ở cuối tụ bài này, bạn có thể ghé xem nhé. Phần 1 mình sẽ nói về độc thân trước ha, như thường lệ mình sẽ chết năng lượng bạn trước. Bạn đang trong giai đoạn sáng tạo, phát triển điều gì đó mới như thú vui mới, cơ hội công việc mới và khá tập trung vào công việc. Một số có thể làm việc về đêm hoặc làm ca đêm, số ít có thể làm trong ngành y tế hoặc trang điểm phục trang. Bạn nên chú ý về giấc ngủ nhé. Số khác có thể gần đây hoặc sắp tới sẽ có những chuyến đi ao hồ sông suối hoặc đi biển. Nổi trội cung kim ngưu sử nữ sư tử Bảo Bình, mình thấy bạn khá đào hoa nhé. Một số bạn nếu đang khó khăn và tiết kiệm về tài chính thì sắp tới mình thấy sẽ có cơ hội cho bạn. Bạn đang trong trạng thái độc thân vui tính, hài lòng với bản thân và tập trung chăm sóc cơ thể. Gần đây một số bạn có cầu nguyện điều gì đó thì sắp tới có thể sẽ thành hiện thực. Mới chết năng lượng thôi mà mình thấy thấp thoáng bóng dáng sao mép của bạn rồi. Thôi đi vào trải bài tình cảm 2025 của bạn luôn nhé. Ngắn gọn luôn là bạn sẽ có 1 tới 2 người đến trong tình yêu, có thể thuộc cung đất cung nước và Bảo Bình song ngư. Đây là người trong gia đình linh hồn của bạn, là sao mép tri kỷ của bạn, một số thì đây là tri kỷ nghiệp quả, và khả năng cao là người phối ngẫu tương lai của bạn, trẻ hơn bạn hoặc trông trẻ hơn tuổi, có thành công nhà cửa ổn định rồi, một số có đạo, họ có thể làm lĩnh vực bất động sản, trang sức, logistics, du lịch hoặc công việc liên quan biển tàu bè, cũng có thể ở xa bạn hoặc họ vừa kết thúc một mối quan hệ nghiệp quả thì gặp bạn. Người này đúng tiêu chuẩn mong ước về người lý tưởng của bạn. Hai bạn có thể đã từng biết nhau rồi, thậm chí là đã từng mơ về nhau, nên khi gặp sẽ cảm thấy điều gì đó rất thân quen. Hoàn cảnh gặp khá bất ngờ thông qua bạn bè hoặc những buổi đi chơi tiệc tùng, nên là nếu bạn có nhận được lời mời đi đâu đó thì nên đồng ý đi nhé. Có thể bắt đầu bằng mối quan hệ không nghiêm túc trước như tình một đêm hoặc là friend with benefit, và sau đó phải có sự thỏa hiệp thay đổi và sắp xếp về phía gia đình để đến với nhau. Hai bạn có rất nhiều điểm chung, chuyện 18 cộng cũng khá hòa hợp, mình thấy cảnh đính hôn trao nhẫn và có đến 2 đứa bé, cả hai khi đến với nhau sẽ cùng tạo ra chương mới gia tăng tài chính, năng lượng của bạn cũng sẽ nâng cấp. Một trong hai là người thích hoài niệm hoài cổ và có những sự kiện hai bạn sẽ nhớ mãi về sau. Có những chuyện giữa hai bạn mà người ngoài nhìn vào sẽ không biết tại sao nhưng chỉ hai bạn có thể lý giải được, ví dụ như là tại sao cách biệt tuổi tác mà vẫn quen nhau được, thì mình thấy người lớn tuổi hơn họ có tâm hồn khá trẻ, hay là tại sao khác ngôn ngữ ngành nghề tính cách mà vẫn đến với nhau, thì hai bạn có cùng mức năng lượng và đồng điệu về mặt linh hồn mà điều này người ngoài không thể thấy được. Một số là cha mẹ đơn thân và nếu họ là nam, năng lượng tính nam của họ khá mạnh. Nhưng chú ý cho mình là khi bạn nâng cao năng lượng và bước sang chương mới gặp người ở tần số mới thì thường người cũ của một trong hai hoặc cả hai sẽ quay lại để níu kéo bạn hoặc họ quay về với năng lượng cũ. Vì vậy cần phải có sự bảo vệ thanh tẩy năng lượng. Bạn có thể xem thông tin mình để ở phần bình luận về các sản phẩm thanh tẩy năng lượng. Bây giờ cả hai tụ đều là tình yêu mới cho những ai độc thân, nhưng ở tụ này có sự phát triển tâm linh, cả hai có thể có những kiếp sống thời kỳ Ai Cập cổ đại. Một số ở xa nhau và hẹn hò vào đêm trăng tròn. Mô tả một xíu về hình dáng người này. Nếu là nam thì có thể có tóc bạc và râu, nữ thì có thể hướng nội, tạo cho người khác phái cảm giác mong manh dễ vỡ, có tuổi Mão và Ngọ, có sự chênh lệch tuổi tác, ai đó thích chơi bida, trồng cây cảnh hoặc nuôi mèo. Con số 8 là con số nổi bật trong mối quan hệ này. Số ít chỉ mới tốt nghiệp thôi thì mối quan hệ cần có sự kiên trì nuôi dưỡng. Mình qua những ai đã có người thương.
Chết năng lượng trước, tụ này một số bạn nghe cả hai phần là độc thân và đang có người thương. Có thể là những bạn này vừa kết thúc một mối quan hệ mập mờ rất không tiến triển trong thời gian dài và bạn quyết định rời đi nhưng vẫn còn phân vân nên là bạn đang ở giữa tình trạng độc thân và đã có người thương. Năng lượng thứ hai là những bạn vừa có ai đó đến trong tình yêu hoặc mối quan hệ đang trong giai đoạn mật ngọt khá lãng mạn. Hai bạn có thể có những chuyến đi biển picnic khá là vui hoặc được người thương tặng quà bất ngờ, trội cung cự giải sư tử, bọ cạp bảo bình song ngư. Số ít vừa nhận tin không vui liên quan đến sự kết thúc điều gì đó trong cuộc sống. Bạn có thể là đang bí ý tưởng cho một dự án hay công việc còn dang dở, có sự dọn dẹp những cái cũ để đón điều mới đến trong cuộc sống. Số khác có thể có công việc vất vả hoặc phải làm đêm nhưng bù lại có thu nhập khá tốt. Rồi nếu bạn ứng với một trong những gam màu trên thì hãy xem tiếp nhé. Chuyện tình yêu năm tới của bạn thế nào? Vào tụ này hoàn toàn khác với tụ 1 và có rất nhiều gam màu khác nhau. Bạn thuộc gam màu nào thì bạn nhận nha và bạn hoàn toàn có quyền không nhận nếu bạn thấy không ứng. Nói về trường hợp tươi vui nhất là với những ai đang trong mối quan hệ lâu dài hoặc đã kết hôn, bạn có thể sẽ có em bé với 2 lá trẻ con ở đây. Một số bạn có đến 3 đứa, trội năng lượng bé gái và đây là tin vui bất ngờ dành cho bạn. Bạn cũng có thể có cơ hội tài chính đến vào những dịp lễ. Chuyện 18 cộng khá hòa hợp, có vài người nói ra nói vào về gia đình bạn nhưng mình thấy đây chỉ là chuyện mũi và bạn không quá để ý. Trường hợp thứ hai đại đa số dành cho những ai ở trong mối quan hệ mới bắt đầu hoặc có dấu hiệu kết thúc như đã nói ở phần chết năng lượng. Lời nhắc nhẹ cho những ai đang trong mối quan hệ ngắn hạn hoặc tạm thời hay mới bắt đầu, cẩn thận có em bé nhé. Vì mình thấy một số bạn mang năng lượng kỵ sĩ gậy hoặc người bạn quen là kỵ sĩ gậy, bạn và người kia không đặt nặng tình yêu, mối quan hệ này không lâu dài và cái sợi dây liên kết níu kéo hai bạn chủ yếu là tình dục hoặc con cái. Đây là mối quan hệ nghiệp quả đến để dạy cho bạn bài học về sự yêu thương bản thân, biết khi nào là đủ hoặc vì cô đơn mà bỏ qua những dấu hiệu cờ đỏ. Và chuyện gì đến cũng sẽ đến, có việc gì đó bất thình lình xảy ra dẫn đến sự kết thúc, một số sẽ trở về trạng thái độc thân vui tính bên bạn bè, số khác cần thời gian để chữa lành. Trường hợp nào đi nữa, khi hoàn tất việc chữa lành và biết yêu thương bản thân, bạn sẽ gặp người mới, có thể quen qua chuyến đi biển, tiệc tùng cùng bạn bè, khi bạn đi mua sắm, một số quen qua công việc và số ít quen qua mạng. Đây là sao mét tri kỷ của bạn, chín chắn trưởng thành, có thể từng có gia đình, có thể thích ăn ngọt. Nếu là nữ, họ có thể thích trang điểm đặc biệt là son môi đỏ và biết cách ăn mặc. Nếu là nam, da sáng có thể có râu, có thể bị bệnh mất ngủ hay thức khuya và một số quen người nước ngoài. Đây là định mệnh của bạn nghĩa là bạn phải trải qua tan vỡ với một mối quan hệ nghiệp quả, mới có thể đến với sao mét của mình. Người này cho bạn tình yêu vô điều kiện khi mà bạn đã biết yêu thương bản thân. Họ có thể theo dõi bạn từ xa trước rồi mới tiếp cận từ từ, vì bạn có thể đang trong năng lượng hồi phục từ chuyện cũ, nên sẽ đề phòng những ai đến với mình. Bạn như chim phượng hoàng lột xác thành con người mới, có thay đổi về ngoại hình tính cách tư duy theo chiều hướng tích cực. Dẫu sao đây là kết cục đẹp dành cho bạn. Mình biết có những sự thăng trầm nhưng bạn đã mạnh mẽ vượt qua và nâng cấp năng lượng, hoàn tất bài học nghiệp quả để gặp người phù hợp dành cho mình. Xin chúc mừng bạn. Bây giờ mình sẽ sang phần đặc biệt là trả lời 3 câu hỏi yes no cho tụ 2. Vì có rất nhiều người chọn chung tụ nên đáp án chỉ tương đối, bạn xem giải trí là chính nhé. Câu số 1 mình hỏi cho những ai độc thân là, liệu họ có thể nhận biết người đúng dành cho mình không? Câu trả lời là 33% có, đa số cần phải học bài học với người sai trước khi đến với người đúng. Câu số 2 dành cho ai đang trong mối quan hệ là, nếu bạn chọn ở lại với mối quan hệ nghiệp quả, liệu người mới sao mét có đến không? Câu trả lời là 17% có, xu hướng là không, nếu có thì đến rất chậm và miễn cưỡng. Câu số 3 là một câu hỏi bất kỳ từ bạn, nếu câu hỏi có liên quan đến người nào đó, hãy nghĩ đến hình ảnh người đó trong đầu và họ tên khi hỏi để có thể bắt năng lượng rõ hơn. Câu trả lời là 65% có và khá nhanh. Nếu bạn thích phần đặc biệt này và muốn xem thêm, hãy bình luận bên dưới nhé. Chúc bạn mọi điều tốt lành.